Một tượng đài bất tử đã khắc tên mình vào lịch sử, một ngọn cờ đầu đang tung bay kiêu hãnh trên bản đồ bóng chuyền thế giới, và một hậu đại bác với sức mạnh gần như không thể cản phá. Họ là ai? Vì sao ba cái tên này dù ở giai đoạn khác nhau lại cùng nhau tạo nên một sức ảnh hưởng khổng lồ, định hình nên diện mạo và vị thế của bóng chuyền Việt Nam ngay lúc này? Hãy bắt đầu với huyền thoại, người đã đặt những viên gạch đầu tiên cho giấc mơ vương tầm của bóng chuyền nữ. Vâng, đó chính là Nguyễn Thị Ngọc Hoa. Nhắc đến Ngọc Hoa là nhắc đến một biểu tượng không thể thay thế. Phụ công sinh năm 1987 này không chỉ là chủ nhân của vô số danh hiệu quốc nội cùng VTV Bình Điền Long An, mà còn là thủ lĩnh tinh thần đưa đội tuyển quốc gia qua bao kỳ SEA Games rực lửa. Nhưng đỉnh cao nhất phải là khi chị cùng Bangkok Class chinh phục giải vô địch các câu lạc bộ châu Á, một kỳ tích vô tiền khoáng hậu ở thời điểm đó. Ngọc Hoa đã chứng minh điều gì? Rằng vận động viên Việt Nam có thể tỏa sáng ở nước ngoài. Chị mở đường, đặt chuẩn mực về sự chuyên nghiệp và khát khao, dù bây giờ đã là một huấn luyện viên. Ngọn lửa mà Ngọc Hoa thắp lên vẫn đang chảy. Di sản của chị vẫn là nền tảng vững chắc cho thế hệ hôm nay. Ảnh hưởng của chị là không thể đong đếm. Và tiếp nối ngọn lửa ấy, ngọn cờ đầu hiện tại không ai khác chính là Trần Thị Thanh Thủy, 4T. Cô gái vàng cao 1m93, đang là ngôi sao sáng nhất, là niềm tự hào lớn nhất của chúng ta. Từ Thái Lan, Nhật Bản, Đài Loan đến Thổ Nhĩ Kỳ, Thanh Thủy đã chinh phục ở những giải đấu khắc nghiệt nhất. Điều gì làm nên sự khác biệt không chỉ với chiều cao, sức bật hay những cú đập như búa bổ, đó còn là vai trò của thủ lĩnh, người kéo cả đoàn tàu đội tuyển tiến lên. Dưới sự dẫn dắt của 4T, chúng ta liên tiếp có huy chương bạc SEA Games, có chức vô địch AVC Challenge Cup lịch sử, có lần đầu dự FIBV Challenge Cup 2023 và top 4 châu Á. Thanh Thủy không chỉ chơi bóng chuyền, cô ấy đang nâng tầm cả nền bóng chuyền Việt Nam, là nguồn cảm hứng mãnh liệt cho mọi vận động viên trẻ. Tác động của 4T rõ ràng và trực tiếp. Nhưng nói về sức mạnh tuyệt đối, về khả năng thay đổi cục diện trận đấu chỉ bằng một cú đập, thì phải gọi tên Nguyễn Thị Bích Tuyền. Đối chuyền Ninh Bình Liên Việt Sportsbank là một hiện tượng sở hữu sức tấn công được ví như một vận động viên nam. Những cú đập từ biên hay sau vạch 3m của Bích Tuyền là nỗi khiếp sợ của mọi hàng trắng. Ở giải quốc nội, cô gần như bất khả chiến bại. Dù có thể không sát cánh cùng đội tuyển trong mọi giải đấu trước đây, nhưng mỗi khi Bích Tuyền có mặt, cô mang đến một vũ khí hủy diệt, một hậu đại bác thật sự. Sức mạnh khủng khiếp và tiềm năng vô hạn đó khiến Bích Tuyền trở thành một nhân tố không thể bỏ qua, tạo ra sức hút và sự kỳ vọng cực lớn. Cô chính là biểu tượng cho sức mạnh đột phá. Ngọc Hoa, nền tảng huyền thoại; Thanh Thủy, ngôi sao vương tầm thế giới; Bích Tuyền, sức mạnh và tiềm năng vô song. Và sắp tới đây, cả ba sẽ cùng nhau chinh phục những thử thách mới, và đặc biệt đó là tấm huy chương vàng SEA Games 33, điều mà người hâm mộ bóng chuyền Việt Nam hằng mong ước.